Đây là hai cái dòng khóa vân tay dùng cho cửa nhôm Xingfa ở phân khúc tầm trung và giá cả rất là phù hợp cho anh em thi công ha. Với hai cái dòng này của nhà TOHO Việt Nam thì một cái dòng đó là được cái thiết kế là bản to, bản rộng và tay nắm nó sẽ dạng lớn và chắc chắn như thế này. Còn cái dòng khóa thứ hai thì thiết kế với cái phong cách là thanh mảnh hơn, giống như là cái hệ slim sau này các bạn, rất là thanh mảnh, từ cái đố này rồi đến cái thân này rồi đến cái tay khóa thì nó rất là thanh mảnh luôn. Thì các bạn xem kỹ chi tiết của hai cái dòng khóa này các bạn ha. Đó, mời cameraman quay cận cảnh nè. Đó, các bạn thấy chưa, một bên thì ở phong cách là to, vuông vức, chắc chắn, còn một bên nữa là thanh mảnh, siêu nhỏ gọn và mỏng manh. Đó, các bạn nhìn cái độ dày của cái tay cầm này nó cũng rất là mỏng này, và nó được uốn lượn bo như thế này. Đó, rất là phù hợp với những người mà thích làm cái phong cách nó là mềm mại, dịu nhàng, nhẹ nhàng và thanh mảnh. Còn bên này chính là những người thích phong cách stronger, mạnh mẽ, vuông vức, chắc chắn. Ok, các bạn thấy hai cái mẫu khóa này thích mẫu nào hơn thì có thể để lại bình luận bên dưới video cho mình nhé. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Xin chào.